hơn khá là nhiều. Mình có thể để là sẽ trả mình bằng một nụ hôn nồng cháy. Cảm ơn Season đã đồng hành cùng mình trong video lần này. Là thương hiệu gọng kính đương đại đầu tiên tại Việt Nam. Với phương châm thiết kế tối giản, Season tự hào với các sản phẩm được thiết kế tại Hà Nội. Hi, hello mọi người. Mình mới xong việc ở studio của mình. Bây giờ mình sẽ đưa mọi người đi coi cái nhà mà mình đặt cọc và mình chuẩn bị chuyển vào. Thì bây giờ mọi người theo mình ha. Ok, đây là nhà mình chuẩn bị thuê. Để mình quay sơ cho mọi người coi. Đây là cái bếp. Được cái là có cái này rất là đã mọi người, cho nên là chắc chắn là mình sẽ bấy rất là nhiều, nướng bánh rất là nhiều. Tủ lạnh. Bếp và nướng mới luôn. Còn cái này là cái view nhìn từ phòng mình ra phòng khách, rất là sáng sủa và rất là tiện lợi. Hình như ở đây là cái máy giặt và máy sấy chung luôn. Còn đây là phòng khách. Cái này là phòng của mình, cái này là phòng của roommate mình thì chưa có roommate cho nên là không biết thế nào. Còn trong đây là view phòng của mình không biết rộng bao nhiêu nữa, bây giờ mình phải đo lại. Phòng này thì mình có một cái tủ đồ. Còn đây là phòng của roommate mình. Phòng này là phòng nằm chính giữa. Phòng này cũng có cái tủ đồ luôn. Ok, kế tiếp là có hai cái phòng nữa. Phòng này nằm trong góc cũng giống như phòng mình, không có cái tủ đồ. Còn phòng này thì có tủ đồ, có một cái cửa rất là nhỏ. Mình không thích cái là nhìn qua được cái phòng bên kia đó mọi người. Nhưng mà đặc biệt phòng này là có toilet riêng. Đó. Bây giờ mình sẽ đo coi là nó rộng như thế nào để mình sắp xếp bàn ghế và mọi thứ trong phòng cũ qua phòng mới. Ok mọi người, tin buồn là cái nhà mà mình cho mọi người coi á, đã bị một người khác trả tiền nhiều hơn và dành đi cái phòng mà mình thích. Nói chung ở New York là vậy đó mọi người. Ngay cái mùa này là ngay cái mùa mà khó tìm nhà nhất. Mà đến khi mà mình tìm được cái nhà mình thích á, thì cũng bị người ta giật ở trên tay mình. Bằng cách là nó trả tiền nhiều hơn thì trả hơn khá là nhiều. Cái phòng đó là 1.400, nhưng mà cái người mà trả hơn mình đó là trả 1.600 lận. Nhưng mà mình thấy không có đáng, bởi vì mình không có muốn ở chung 4 người mà phải trả 1.600, cho nên là mình quyết định mình tìm nhà khác. Bây giờ thì mình sẽ cố gắng lục tìm nhiều hơn và mình sẽ đưa các bạn đi xem cái nhà mà mình chọn. Ok, bây giờ mình về nhà mình thay đồ rồi mình sẽ đưa mọi người đi chung với mình ha. Sau bao nhiêu căn phòng, sau bao nhiêu ngày tháng khó khăn khổ cực thì đây là căn phòng của mình. Hơi xa hơn chỗ mình ở nhưng mà phòng rất là lớn. Đây là một trong những căn phòng mà lớn nhất trước giờ mình ở New York City. Thì đây là phòng trống, bên xung quanh dùng như caramel. Chiều dài của phòng này đó là 13 feet, còn cái chiều ngang đó là 10,6. Cái thước đo này nó khác cái thước đo ở Việt Nam, cho nên là mọi người cái gì mọi người đổi ra. Thì hồi nãy mình đo cái giường mình sẽ nằm ngay đây đó, thì mình được trống chỗ này. Còn bên đây mình sẽ để cái bàn. Mình phải mua một cái AC, một cái máy lạnh để mình để đây nữa. Đây là lần đầu tiên
mình có một cái gọi là tủ đồ bự vậy ở New York nha mọi người. Trước khi tiếp tục vlog này thì mình muốn cảm ơn Season đã tài trợ một phần của video này. Thì như mình đã hứa ở cái video trước á, mình có một cái mini game do mình và Season hợp tác tổ chức cho mọi người. Cái phần thưởng của mini game này đó là một cái gift card trị giá 1 triệu đồng từ Season. Còn bây giờ á, luật chơi như sau. Đầu tiên á, là các bạn phải follow Instagram của mình tại đây và Instagram của Season tại đây. Sau khi mà follow xong hai cái Instagram á, thì các bạn sẽ comment trong cái video này về một cái bộ sưu tập mà bạn thích từ Season. Theo như mình biết á, thì Season có hơn 10 bộ sưu tập và mỗi bộ sưu tập á, đều có những cái kiểu dáng khác nhau, màu sắc khác nhau và những cái loại kính khác nhau, rất là nhiều cho các bạn lựa chọn. Thì nếu mà các bạn thích bộ sưu tập nào thì hãy comment bên dưới và cho mình và Season biết là tại sao bạn thích bộ sưu tập đó. Và các bạn cũng đừng quên là để lại Instagram của bạn trong cái comment đó luôn ha. Thì Season sẽ đọc hết những cái comment này và chọn lọc ra ai là người thắng cái mini game này. Với lại mọi người nhớ là check tin nhắn trong Instagram của mình thường xuyên nha, bởi vì Season sẽ liên hệ với các bạn qua Instagram. Sau đó thì mình cũng sẽ thông báo cho các bạn biết là ai sẽ thắng mini game này trên Instagram của mình. Hy vọng là mọi người enjoy cái mini game này và enjoy cái video này. Còn bây giờ thì mình sẽ quay lại cái vlog của mình ha. Đó, và mọi người coi nè, là tủ đồ là mình vô dùng được 2 người luôn mọi người. Đó, chưa thuê nhà mà đã phá nhà là thiệt luôn. Trên nữa, ở trên cũng có trên nữa. Đây là cái lò sưởi, hơi nguyên một tí xíu thôi nhưng mà dạ. Còn ở bên ngoài như thế nào thì mình sẽ quay cho mọi người coi sau ha. Tạm thời thì video này chỉ như vậy thôi. Hai mọi người, hôm nay là ngày cuối cùng mình ở cái phòng này. Dạo này mình không có vlog nhiều tại vì mình bị kiểu như stress quá. Tới cái thời gian mà mình phải dọn nhà rồi mình tìm nhà, mà ngay lúc này là ngay cái lúc mà New York, cái thời điểm mà giá nhà mắc nhất á, thì nhà mình nó tăng lên 1.000 cho nên là mình phải tìm nhà khác, với lại chủ không có cho ký tiếp. Mình tìm gần 2 tháng trời mới được một cái chỗ gọi là ok. Thì hôm nay mình sẽ dọn dẹp nhà để mình chuyển tới nhà mới, có bạn bè tới giúp nữa, cho nên là mình muốn vlog lại cho mọi người coi. Nói chung là sơ sơ là mình đã dọn một ít rồi, hôm nay thì còn những cái thứ cần thiết còn lại thì mình sẽ dọn luôn. When I kiss you, I get a spark. Your body a work of art. Horny thoughts after dark. Used to stay up late to just talk. We was moving fast. Giờ không biết sao, này chắc phải cần 2 người quá. Bây giờ mình sẽ làm gì được mình làm chưa, còn anh em đợi mọi người qua phụ. Cái đèn này hả, bữa hổm mua gắn vô cũng quành, giờ tháo ra xong rồi tí nữa phải gắn lại. Đây là cái phòng trữ đồ của mình. Thật ra cái phòng này là roommate của mình dọn ra sớm, cho nên là mình có cái phòng này để mình trữ đồ. Thì mình sẽ pack hết tất cả những cái đồ của mình còn á, để mình dọn vô cái phòng này. Rồi sau đó mình mới có được cái không gian để mình cột tấm nệm lại bên kia. 제가 먼저 zero 폭설한 그 주제 꿈에도 I wasn't aware 나만 빼고 넌 모두에게 참 친절해 내 신감이 들어. Nhiều dây giữ bay. Cái này là wifi á mọi người, thì mình thuê cái modem với lại cái router. Bây giờ mình phải đi trả. Giờ ai cuộn vậy tôi cuộn nha. Cột sao một chút mà tháo ra không được nha. Rồi cái này là cuộn đôi chứ không cuộn 3 được đâu. Không 3 được đâu. Ở đây sao mình ngu quá giờ mình không xuống dưới đây. Tự nhiên mình leo cho nó khổ vậy. Mình với Ly đi pick up xe nhưng mà bây giờ nó bị kẹt chính giữa hai chiếc xe chữa cháy nên là không biết làm sao hết á. Nó bị stuck rồi má. Ok.
Rốt cuộc có 3 người phụ no move. 2 con bánh bèo luôn chứ. Rồi bao nhiêu cái box nữa? Nhiều lắm Ly. Em này không sắp được 2 thùng hả? Hello mọi người. Mình là Ly, mình hôm nay là tài xế chính của anh Nino. Và hôm nay tụi mình đang trực tiếp ở nhà cũ của anh Nino và đang đợi anh Nô và chị Sim bưng hết đống đồ đi xuống và load vô U-Haul. Không hiểu sao nhưng mà tự nhiên rốt cuộc chỉ có 2 con bánh bèo show up để giúp anh Nô. Và tình hình là nhà mới của anh Nô có 4 tầng thang lầu, không có thang máy, cho nên là bây giờ với đống đồ đằng sau mình như các bạn có thể thấy thì tụi mình không biết là sẽ load lên nhà mới như thế nào. Còn bao nhiêu thùng vậy? Còn 3 thùng còn cái này bự hơn. Cái này chắc cái này để lên mấy cái thùng. Anh nghĩ để cái ghế cuối cùng. Dạ. Anh nghĩ cái lót định nên để cái Không biết để đâu nè. được. Dạ không biết để đâu luôn. Đây là 80% đồ. Bây giờ mình cần figure out làm sao nhét cái cây và cái ghế này vô đằng sau. Ủa đâu ra cái cây nữa vậy? Cũng của nâu. What the hell? Yeah, xong rồi đó. Ok. Last one. Có luôn á. Mọi người, đây là tài xế của mình. Còn đây là mover của mình. Mover mắc tiền luôn á. Professional mover. Yeah. Đó, bây giờ tụi mình trễ ít xịt luôn mọi người, trễ chừng tiếng mấy vậy. Mà thiệt luôn, chưa bao giờ mà dọn nhà mình stress như giờ, stress như con chó luôn. Mình plan là 4 giờ trả xe, nhưng mà khoảng chừng 3:30 mình mới tới đó. Nên là Thảo Liên Ngô phụ lên mà Thảo Liên Ngô underestimate. Mình cũng kiểu ngu ngơ, ok em tính gì anh theo đó. Anh nói với em là tất cả mọi thứ load trong vòng 30 phút nha. Cái xong 2 tiếng mới load xong là sao hả? Trời ơi, cái cây của tôi. Oh my god. Bill ngã rồi. nhả thôi, đừng có dập là hơn đầu. Bill gọi Bill ra được cái đó. Mọi người ơi, trời ơi, mình có thuê một mover nè mọi người. Sau 1 tiếng rưỡi lái từ Brooklyn qua Manhattan, chúng ta đã tới nhà mới của anh Nino. Và hiện tại mọi người đang kê hết mấy cái luggage lên 4 tầng lầu. Và nhiệm vụ của mình bây giờ là đứng giữ xe, tại vì xung quanh đây không có chỗ đậu. Wow. Popping bottle champagne's all night. Running up your mouth like it's all fine. She looking like a in a skirt tie. So this is the damage. Mấy bạn lại đây. Cái này anh Nino không biết nhưng mà anh Nino hứa là sẽ trả mình bằng một nụ hôn nồng cháy. Nhớ nha. Nhớ Xíu nhớ anh Nino nha. chắc chắn luôn, các bạn đừng nói anh Nino nha. Is that either that or $2,000? $2,000 maybe I'll need a nụ hôn nồng cháy. Well, mấy bạn, anh Nino hứa là chỉ có 7 cái thùng thôi, nhưng mà lúc mình show up tự nhiên có một cái cây, có 2 cái cây, một cái ghế, 4 cái vali. love. Sáng nay là 2 tiếng á, là chỉ có Sim với Nino. Trời, có mình Sim Nino mà đóng hết vô đây. Sáng là 2 con bánh bèo vô dụng show up. Oh my god. Rồi anh nó nói là mốt mà khi nào mà anh dọn á, nói nó trước 2 tháng nên nó biết nó dọn anh trước. Nó dọn trước hả? Em kiếm cớ em dọn chứ. Cái này là hơi mệt rồi. Ghê sợ. Ok là thôi, giờ xong, bây giờ mình đi ăn thế nào. Mọi người ơi, bây giờ tụi mình đi trả xe. Này chỉ có Việt Nam mới dám đi kiểu này thôi. Tổng bộ á mấy bạn. Mọi người, anh Khoa đang qua phụ mình gắn AC nè mọi người. Anh Khoa đã cất công đi tàu 1 tiếng qua phụ mình. Không biết nó có quất hay không? Nếu mà không quất lại em không cho anh về luôn á anh.
hai mươi người. Mình mới ngủ dậy thì mình ngủ không có được, do là cái phòng mình nó bề bộn quá, cho nên là mình muốn dậy để mình dọn tiếp. Tối hôm qua anh Khoa có qua đây phụ mình lắp cái máy lạnh với lại cái rèm cửa sổ, nhưng mà hai đứa hơi bị lùn mà cái trần thì cao quá, cho nên là làm chưa xong. Chắc là ngày hôm khác anh Khoa qua đây phụ mình tiếp. Như các bạn đã thấy cái tủ đồ mình rất là to, thì bây giờ mình sẽ tiếp tục dọn dẹp và sắp xếp quần áo vô tủ đồ. Chắc chắn là sẽ làm cho mọi người coi một cái khu nhà hoàn chỉnh khi mà mọi thứ đã xong. Còn bây giờ thì mình chỉ quay quá trình mà mình dọn dẹp cho mọi người coi ha. Phòng mình hôm nay đã đỡ, có cái giường, có cái đèn đằng sau. Bây giờ thì mình sẽ đi IKEA với lại anh Khoa để mình mua một số đồ cần thiết. Hy vọng là hôm nay sẽ là ngày cuối cùng xong, để ngày kế tiếp mình có thể đi làm yên tâm. Chứ mà giờ cái phòng mình nó thấy ghê quá trời. Không có ngày nào mình ngủ được, ngày nào cũng 5-6 giờ sáng mình thức dậy để mình suy nghĩ coi mình phải làm gì cho nó xong. Thì ok thôi, bây giờ mình đi IKEA ha. Do là mình hay chuyển nhà, cho nên là lúc mà lựa chọn nội thất đối với mình khá là quan trọng. Lần này thì mình cần một cái bàn khá là dài, bởi vì mình có 2 cái laptop nè và một cái màn hình to để mình có thể để hết đồ và có cái khoảng để mình làm việc. Thì nãy giờ mình với anh Khoa đi tìm vòng vòng thì thấy được có một cái bàn cũng khá là ok. Tụi mình quyết định mua cái bàn màu trắng dài nhất ở IKEA luôn. Sau khi mà coi xong những cái thứ đồ mà mình cần mua thì mình ghi lại, và sau đó tụi mình đi ăn trưa ở IKEA. Chicken tenders, please. Yeah, chicken tender. Không biết mọi người thấy sao chứ mình không thích ăn cái thịt viên ở trong IKEA. Mỗi lần mình ăn mình thấy nó cứ hơi bị mỡ bột kiểu gì á, kỳ lắm. Nên lựa chọn của mình là ăn gà chiên. Nói chung thì cũng không có healthy hơn mấy, nhưng mà đói quá nên là bước đại. Hai anh em đi ăn xong xuôi thì bây giờ đi xuống lấy đồ và tính tiền đi về. Lúc mà đón xe bus thì mình rất là lo, bởi vì mình sợ là cái bàn nó sẽ chui vô không vừa, nhưng mà ai ngờ nó vừa y luôn. Mình đã về tới nhà rồi mọi người. Nói chung là nhà mình hơi xa, cho nên là mỗi lần mình đi về tới nhà là mình muốn xỉu luôn. Bây giờ mình sẽ đổi cái bàn này. Cái bàn này là cái bàn khá là nhỏ, cho nên là bây giờ mình đổi thành cái bàn này nó to hơn thì nó sẽ dễ làm hơn. Thì bây giờ mình sẽ lắp cái bàn. Bàn ở IKEA thì mấy cái chân nó giống nhau á, cho nên là cái bàn này mình dùng 4 cái chân này, là mình mua thêm cái chân thứ 5 nữa để chính giữa, thì cái bàn này nó hơi to. Những lúc này công nhận hơi mệt thiệt, nhưng mà khá là enjoy một mình. Đất nước Mỹ dạy cho mình nhiều điều. Mình có thể tự thân một mình làm tất cả những điều mà mình muốn và không cảm thấy buồn và cô đơn. Mình từng đi ăn một mình từng chuyển nhà một mình dưới trời tuyết, và mình cũng từng vào bệnh viện một mình. Tất cả những điều mà mình trải qua một mình dạy cho mình được một điều rằng nếu bạn cố gắng và có mục đích sống thì cho dù một mình đến bao giờ bạn cũng có thể làm được điều bạn muốn. Mình không biết tại sao mình nói chuyện deep quá. Ok, cái bàn mình xong rồi nè.
Cái cây trầu bà của mình thì mình tính treo lên trên đó, cho nên là mình sẽ đóng một cái kệ để trên tường. Còn cái cửa sổ mình á, thì mình phải ống cái rèm lên nữa thì mới xong. Bây giờ chưa đâu vô đâu hết mọi người. Trời ơi, cái ổ khóa này chắc hồi thời 1980 quá. Mình phải thay ổ khóa mới tại vì cái ổ khóa này nó không có chìa khóa mọi người. Đây là cái vô gì trời. Hồi nãy lúc đầu mình làm á thì mình không có coi cái instruction, cái tờ giấy á, mình làm hoài không được. Xong rồi mình mới ngó qua tí xíu, cuối cùng mình mới làm được. Cái tập của mình á là thường mình lắp ráp cái gì á không bao giờ coi instruction, cái tờ giấy mà để hướng dẫn á, mình nhảy vô mình làm luôn, mà mình hay làm sai lắm mọi người. To me because it was the only thing I knew how to make when I was a kid, home alone while my parents were at work. It's minimal ingredients, but it always tastes so good. Mấy này mình ăn ngoài liên tục tại vì mình chưa có thời gian đi chợ hay là nấu gì hết. Mình đang ăn bánh mì, chừng nào cái phòng mình xong thì chắc mình có kiểu như mới có thời gian mình ngồi lại để mua đồ về nấu nướng. Ấy, sao nghe cái bụp gì? Thì nó vô thôi chứ. Trời ơi, Gì vậy? thì quay cái lỗ của nhỏ. Mọi người mình nhờ nó thừng nó gắn giùm một cái, nó gắn xong một khoan vô. Chán ghê luôn. Anh angle méo vô Anh chừng vô gầy. Thuận. Xéo ra ngoài, đúng rồi vậy đó. Dạ. Rồi Snap cái đó vô cái hai cái nút này đúng không? Thuận xếp vô hả Thuận? cái gồm á là anh phải để lên cái gồm chứ không phải anh móc từ dưới lên. Giờ mà nó rớt cái tay cười không? Đẹp bên này mọi người, nhờ sự trợ giúp của Ly với Thuận. Do you have access to the breaker box? I don't know. When I look around, how did you know which one go with which one? Blue, the color is usually color coded. So blue is usually neutral, brown is usually hot, and white is usually neutral, and black is usually hot. And that's universal. Okay. Blue and white are neutral colors. Okay, blue and white, red and black. Wait, it's for flashing for right here. Yeah. Oh. That's very confusing. I have no idea. I don't know why, but It was doing that before? yeah. Okay. Mình có order một cái cây mới cho phòng mình thì bây giờ mình xuống mình pick up. Đây là lần đầu mà mình order cây ở bên đây mà ship về tới nhà. Mình không biết là sống chết như thế nào hết. Hy vọng là nó sống, tại vì mình chờ chắc cũng cả tuần nay rồi. Phòng mình á thì kiểu như hơi trống á, cho nên là mình muốn có thêm cây. Nói chung là mình thích cây lắm mọi người, nhưng mà hồi đó thì mấy cái phòng mình ở nó nhỏ quá, cho nên là mình không có cây. Giờ mình có phòng bự rồi mình sẽ mua thêm cây. Cái này mình mua là khoảng 30 đồng á, luôn tiền thuế với lại ship. Oh my god, chết rồi mọi người, mình cắt vô cái lá này. Chán ghê. Trời, nhưng mà quá bự luôn á, quá đã luôn á. Nhiều chứ bộ, cũng đâu đến nổi đâu mọi người. Mình thấy giá này là ok nè, mấy bữa hổm mình đi ra ngoài kia mình coi á, mình thấy đâu
Cái này chắc cũng phải 5-60 á, nếu mà mua ở New York á. Thì cái này ship tới nhà mà 30 là quá rẻ đúng không? Cái này á là mình không có kiểu như dùng chậu với lại đất nữa mà mình bị làm biếng á mọi người, cho nên là mình sẽ bỏ vô nước. Nè mọi người thấy sao mọi người? Nói chung là cũng ok đúng không? Đâu có đứng nổi đâu. Update cho mọi người coi là cái cây này nó bị chết vài lá, 3-4 lá rất là to, bởi vì mình lì và mình cố chấp mình bỏ nó vô cái nước. Nhưng mà tại vì lúc mình nó được trồng thì nó được trồng bằng đất, cho nên lúc mà mình bỏ vô nước thì kiểu như nó bị sốc á, nó chịu không nổi, cho nên là nó chết đi vài lá. Bữa đó mình đi làm, mình về mình thấy mấy cái cây kiểu như nó bend, nó kiểu như nó xìu xuống như là hết luôn, cho nên là tối 8-9 giờ mình phải chạy cái 2-3 tiếng để đi tới một cái chỗ mà có bán đất để mình về mình bỏ một cái chậu liền. Thì bây giờ hy vọng là nó sống. Sáng nay mình ngủ dậy mình thấy nó kiểu như nó xìu xuống hơn nữa, nên là mình lấy cái dây mình cột lại, hy vọng là bây giờ nó sẽ đỡ hơn. Còn cái cây này nè, đó, bây giờ nó rất là to với rất là bự, rất là cao luôn, không biết mọi người có thấy không. Thì bây giờ mình sẽ kiểu như cắt mấy cái lá này ra nè, để mình bỏ vô cái chậu nước này để mình gọi là nhân giống nó lên để cho nó nhiều hơn. Có gì mình sẽ cho bạn bè của mình, hoặc là mình để trang trí trong đây cho nó đẹp. Mới có 2 năm trời nó to quá trời to luôn mọi người. Bye. Lúc mà cắt á, thì mọi người cắt ở dưới cái nốt, cái này là gọi là cái nốt, mình không biết tiếng Việt là cái gì. Thì cắt ngay đây nè, khi mà cắm vô nước á, thì nó sẽ ra rễ rất là nhiều. Đây là thành quả sau khi mình cắt từ cái cây to đó. Thì bây giờ mình sẽ để ra ngoài để cho nó ra rễ. Thì sau khi mà nó ra rễ á, thì mình sẽ bỏ vô trong đất để cho nó sống. Khoa qua giúp mình đóng kệ nè mọi người. Cái này nó chỉ dựng cái lên thôi đúng không? Dạ, nó dài. Mình mới nhận được cái đèn của mình. Bữa hổm á thì mình có gắn cái đèn lên nhưng mà nó hơi nhỏ, cho nên là bây giờ mình order một cái đèn lớn hơn cho nó vô cái phòng này. Cái đèn này mà rách cái là coi như là hư luôn. Lần trước là mém một chút xíu nữa mình làm rách, cho nên là hy vọng là lần này mình sẽ cẩn thận hơn. Hey Siri, turn on baby one. Okay, the baby one is on. Mình cài cái đèn này á là baby one, còn cái đèn ở dưới á là baby two. Ok, mấy hôm nay thì mình chỉ cho mọi người coi ở trong phòng mình thôi, còn ở ngoài phòng khách thì mình không có cho mọi người coi, bởi vì phòng khách là phòng share của mình với lại roommate của mình, mà đồ của roommate của mình nhiều quá cho nên là mình rất là ngại để quay. Mình sẽ quay cái kitchen. Bởi vì sao? Bởi vì hôm nay mình được tặng một cái bộ nồi mà mình rất là thích. Bộ này là bộ mà mình muốn bỏ tiền ra mình mua, nhưng mà chưa kịp mua là mình đã được tặng. Trong cái hộp bự này có 2 cái hộp nhỏ. Cái hộp này là một cái hộp nắp, thì có đồ treo sẵn luôn mọi người. Bộ nồi thì có một cái chảo hả? Bên này nó gọi là sauce pan. 2 cái chảo, một cái nồi to và một cái nồi nhỏ. Thật ra mọi người ơi, kỳ này mình có nồi nấu bún bò, với lại nó cũng có cho mấy cái đồ mà giống như là để nồi lên á. Cái gì ta? Nó cho cái đồ mà để lót nồi nữa mọi người, siêu chu đáo luôn á. Ok, cái này á là mình chia sẻ thiệt với mọi người, không phải vì mình nhận được cái bộ nồi này nên là mình nói, nhưng mà mình rất là kỹ trong cái việc mà nồi không dính á. Mình chăm sóc rất là kỹ, mình không có cào nó ra. Tại vì hồi lúc mà học cấp 2 á, thì mình có một cuộc trò chuyện với chị hai mình mà tới bây giờ là mình nhớ hoài luôn. Chị hai mình dặn là mấy cái nồi nó bị ra
cái chất mà để người ta đánh lên để cho nó không có dính á, thì chị hai mình gọi đó là đừng có chà nhiều quá, nó sẽ bị ra ten. Thì những cái đó khi mà ăn vô nó sẽ không tốt. Từ lúc đó nha, mình rất là cẩn thận. Mình giống như là mình bị traumatized, mình bị kiểu như ám ảnh mấy cái chất ra ten đó. Mà mình đi nhà nào mình cũng thấy là mọi người kiểu như không có quan tâm á, mọi người kiểu như nấu mấy cái chảo không dính á, xong mọi người chà á, thì nó ra những cái chất đó, mấy cái đó là ăn bệnh chết luôn á. Cho nên là mình rất là kỹ. Cái bộ này của cái brand này Caraway á, thì nó sử dụng 100% cái lớp tráng ở trên đây nè là ceramic non-toxic. Mình không có biết dịch cụ thể tiếng Việt là gì, nhưng mà đại loại là cái lớp tráng này á, khi mà mình nấu lên thì nó sẽ không có làm hại cho sức khỏe của mình. Đó là điều mình quan tâm. Nhưng mà bất kỳ cái lớp tráng nào á, mà khi mà các bạn dùng á, mà các bạn trà rửa mà các bạn trà mạnh quá thì nó cũng bị hư. Cái này xịn cỡ nào cũng chắc chắn nếu mà các bạn trà kiểu đó cũng hư hết đó. Thì mình khuyên các bạn, nếu như mà các bạn quan tâm á, thì khi mà sử dụng mấy cái chảo không dính á, thì lấy cái đồ chùi nhẹ. Ví dụ như mình làm khét thì bị dính lâu quá thì mình ngâm nước nóng rồi từ từ mình sẽ làm cho nó ra bằng cách nào đó, chứ đừng có dùng cái miếng chùi nồi mà cái miếng giống như là cái miếng thiết á. Đó, chùi cái là coi như là cái chảo đó mình vứt luôn. Hoặc là đừng có dùng nĩa hoặc là cái muỗng để cào nó, bởi vì hư một cái là coi như là dục luôn. Cái lớp đó chỉ cần tróc ra một cái vết nhẹ thôi là mình ăn vô là mình bị ung thư đó mọi người. Hãy bảo quản những cái nồi mình thật là kỹ để khi mà mình ăn thì mình không có hại cho sức khỏe của mình. Popping bottle champagnes all night, running up your mouth like it's all fine. She looking like a she looking like a in a skirt tie. 너 뭔데 자꾸 어쩌고 저쩌고 입을 놀리는 거야? 너 혹시나 Yo. We did it. Oh fuck. Yeah. Nice, it looks good. Not bad. It looks good. Cuối cùng mình đã tìm được một cái kệ như ý cho cái chỗ này. Thì hôm trước á, thì mình có mua một cái kệ chỉ là cái gọng sắt thôi, ship từ Cali qua, và sau đó mình tự đóng hai cái miếng gỗ để mình để lên. Nhưng mà để một tí thì mình thấy nó nhỏ quá, với lại nó nhìn nó giống cái kệ giày á. Cho nên là mình đã quyết định đổi sang cái kệ này. Thì kệ này á, là kệ USM Holder 2x2 mà mình rất là thích và thích từ lâu rồi, nhưng mà tại vì nó cũng hơi khá là mắc tiền á, cho nên là mình mất cũng khoảng 2-3 tháng để mình đắn đo để mình mua. Và cuối cùng thì nói chung là sau bao nhiêu ngày trăn trở và mình chịu hết nổi thì mình bấm bụng mình mua cái kệ này cho con đường. Thì bây giờ mình sẽ gỡ nó ra và mình sẽ lau chùi và bỏ đồ lên. Mình mới phát hiện ra là mấy cái đồ mình order để trải những cái kệ này thì chưa về. Thì chỉ có cái đèn thôi, thì bây giờ mình chỉ lắp cái đèn trước, còn lại mấy món kia tới sau thì mình sẽ quay tiếp mấy ngày sau. yeah. One step Ok, bây giờ mình đã xong được một phần của cái kệ này. Thì mình đang rất là thiếu đồ, thì bạn nào có muốn làm từ thiện thì hãy gửi đồ cho mình nha.